Con này nhìn hiền hiền giống bạn thân của mày đó, gọi là Hoáng Ngốc. Lúc này mà chưa tắc nó, thì lát nữa nó xem được cũng tắc ngược lại thôi. Ai cũng biết Hoáng Ngốc là động vật bảo vệ cấp 2 nổi tiếng ngáo, cũng là cặp y ban do phiên bản Đông Bắc, tò mò cực mạnh, tính lại hiền với ít khi quậy phá. Hồi xưa người già hay nói, ai săn Hoáng Ngốc chắc chắn là người rất độc ác, vì muốn bắt nó chỉ cần nằm xuống tuyết thôi, nó sẽ chạy tới giúp mày sưởi ấm luôn. Lúc đó bắt nó dễ như chơi, mà tới giờ nó chưa tuyệt chủng cũng tài thật. Mùa đông là xuất hiện khắp nơi như NPC trong game, hoàn toàn nhờ người Đông Bắc hiền chứ ở Quảng Đông. Giờ chắc nó phải được bảo vệ cấp 1 luôn rồi. Nhiều người không biết là mông của Hoáng Ngốc có một chùm lông trắng, lúc bị giật mình nó sẽ xù lên như hình trái tim trắng, nên lúc bỏ chạy nhìn như Đát Kỳ còn ít máu trong game. Vừa chạy vừa giơ ngôi sao nhỏ lên luôn.